Chuẩn bị cho Tết Nguyên đán Quý Tỵ sắp đến, Bộ Tư lệnh Vùng Nam Hải quân và lãnh đạo một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long vừa có chuyến ra thăm chúc Tết nhân dân và chiến sĩ thuộc các đảo Phú Quốc, Thổ Chu, Nam Du, Hòn Khoai, Hòn Chuối, Hòn Đốc. Tại những điểm đến tiếp theo như Thổ Chu, Hòn Khoai, Hòn Chuối, Nam Du, đoàn đã đến thăm trạm radar, hải đăng, cụm chiến đấu, công tác tăng gia sản xuất của các chiến sĩ. Mặc dù cuộc sống gặp nhiều khó khăn, song với trọng trách bảo vệ an ninh cho ngư dân, bảo vệ chủ quyền biển đảo, các chiến sĩ luôn chắc tay súng, vững niềm tin canh gác biển đảo quê hương. Riêng về chương trình đón Tết Quý Tỵ 2013, lãnh đạo các đơn vị đóng quân trên các đảo thuộc vùng Nam Hải quân đã tạo mọi điều kiện để các chiến sĩ được đón Tết vui tươi đầm ấm. Với mục đích thắt chặt đoàn kết giữa hậu phương đất liền với chiến sĩ biển đảo, các thành viên trong đoàn đều thể hiện sự lạc quan tin tưởng các chiến sĩ hải quân sẽ chắc tay súng, vững niềm tin để hoàn thành nhiệm vụ thiêng liêng của mình. Đón Tết Quý Tỵ năm nay thì vùng 3 Hải quân cũng đã tổ chức chuyến thăm, chúc Tết và đưa hàng hóa đến người dân cùng cán bộ chiến sĩ tại 2 huyện đảo Cồn Cỏ, Quảng Trị và Lý Sơn, Quảng Ngãi. Những chuyến hàng được vận chuyển vào những dịp ngày giáp Tết thường đúng vào mùa biển động và phải mất 4 đến 5 ngày lênh đênh trên biển, nhưng không vì thế mà hàng chậm so với dự kiến. Trong những năm gần đây, Đảng và Nhà nước đã có nhiều dự án ưu tiên đầu tư phát triển kinh tế xã hội cho các huyện đảo. Sự hỗ trợ về vật chất đã đóng góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân vùng biển đảo, đồng thời thắt chặt thêm tình quân dân gắn bó trong công cuộc xây dựng và bảo vệ biển đảo quê hương.